Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Chả giò hạt sen là một món ăn kết hợp giữa hương vị độc đáo của hạt sen và sự giòn rụm của vỏ bánh. Những cuốn chả giò sen giòn vàng bên ngoài, bùi béo bên trong làm say lòng mọi người ngay từ miếng cắn đầu tiên. Hãy cùng Thanh vào bếp và khám phá cách làm chi tiết của món ăn này nhé. Nguyên liệu cụ thể mình có để ở cuối video hoặc ở dưới phần mô tả. Đầu tiên thì mình sẽ ngâm nở bún tàu và nấm mèo. Sau đó mình gọt bỏ phần đầu đen và tách đôi, rồi lấy tim sen để không bị đắng nha. Rồi mình đem luộc luôn khoảng 15 phút là được. Trong lúc mà đợi cho sen chín thì mình sẽ sơ chế nguyên liệu nha. Mình sẽ bào cà rốt ra như thế này. Cắt nhỏ đầu hành để cho vào cho thơm ha. Nấm mèo thì mình thái sợi ra, không cần quá nhỏ nha các bạn. Rồi mình trộn luôn ha. Mình sẽ cho thịt vào, giò sống, nấm mèo và hành vào luôn. Thêm cà rốt, bún tàu, 40g đậu phộng đã rang chín rồi. Rồi thêm vào 2 muỗng rưỡi cà phê hạt nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê tỏi phi. Cuối cùng thì mình sẽ cho sen đã luộc chín vào, rồi mình trộn đều lên ha. Mình sẽ đánh tan một quả trứng gà để dán mép chả giò khi gói ha. Chải vỏ bánh bía ra thớt. Mình lấy khoảng 30g nhân. Mình cho vừa nhân thôi nha. Cuốn tròn chặt tay, rồi mình dùng trứng để dán mí. Ban đầu khi quấn chưa quen thì vẫn còn hơi khó, nhưng từ từ bạn quấn quen rồi thì sẽ rất là nhanh và dễ. Khi mà bạn cuộn xong rồi thì mình bắt đầu chiên ha. Làm nóng dầu lên, khi mà dầu vừa sôi thì thả từng cuốn chả giò vào. Rồi bạn giảm lửa nhỏ lại. Khi bạn chiên chả giò thì lưu ý rằng phải chiên với nhỏ lửa thì bên ngoài mới vàng đều, còn bên trong thì chín. Nếu chiên lửa quá to thì bên trong chưa chín mà bên ngoài đã cháy rồi. Trong lúc chiên thì bạn nhớ chở mặt chả giò cho đều để chả giò được vàng ha. Đến khi mà vỏ bánh có màu vàng nhạt và cứng nhẹ thì mình vớt ra để nghỉ 10 phút. Sau đó thì mình sẽ tiếp tục chiên với lửa 2. Sau khi mà nghỉ 10 phút thì mình cho chả giò vào chiên lần 2 ở mức lửa trung bình. Nhớ là chở đều mặt chả giò để chả được chín và vàng đều hơn. Bây giờ thì nó cũng vàng hơn rồi nè, giòn lắm luôn. Những cái chả giò nào mà mình thấy cái màu đã vàng hơn rồi thì mình vớt ra trước. Còn những cái nào hơi trắng thì mình chiên cho đến khi nào vàng đều và vớt ra cho thấm ráo dầu. Khi bạn chiên chả giò 2 lửa như thế này sẽ giúp cho chả giò được vàng lâu hơn, không bị mềm. Hy vọng với món chả giò này sẽ giúp cho các bạn tăng thêm phần phong phú trong các món ăn của mình. Chả giò hạt sen có hương vị đặc biệt trang nhã, thơm bùi của hạt sen, vỏ ngoài thì giòn rụm không thấm dầu. Chắc chắn các bạn sẽ nhận được rất nhiều lời khen và tình cảm của người thân được thưởng thức đấy nha. Chúc các bạn làm thành công và đừng quên đăng ký kênh để xem được những video mới nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.